Ok, và xin chào bạn và chào mừng các bạn cùng quay trở lại đến với channel của mình. Và mình là Phúc Gaming. Đây game nam mình sẽ lên clip chơi Subway Show nha. Cái gì sub gì đó không nhớ các bạn. Ok, và trước khi bắt đầu vào video các bạn hãy nhớ cho mình một like và một share. Hãy nhớ subscribe, đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực làm những video khác nha bạn. Giờ thì let's go nha bạn. Đây nào, let's go. Mình đã trở lại đây bạn. Hiện tại mình đang nằm ở nhà mình rất là buồn, kiếm game chơi vậy. Và các bạn coi như mình chưa nói gì đi ha. Ok. Mình cố tình làm vậy để cho ổng dí mình chơi đó các bạn. Chơi hiện tại mình đang nhà mình giữ cháo nha các bạn. Mẹ của nó đi rồi các bạn ơi. Phải giữ nha. Đang nằm nó ngủ nha. Ui rồi. Chơi bằng tay trái nha các bạn, cho quan. Mình đưa nó bằng tay phải nha. Ok, hiện tại mình được 10 con gì rồi các bạn ơi. Ôi trời, không nên xài chìa khóa nha các bạn. Tổng số tiền mình lấy được là 190.000 nha các bạn. Mẹ mình chơi game này rất là giỏi luôn á. Không, mình không thích lấy cái đó. Là đấy được hộp bí ẩn nha các bạn. Ok. Ok, mình đã được 11 con rồi các bạn ơi. Ui, lấy được có 210 đồng rồi các bạn ơi. Ui, lấy được một cái nón. Mình được nhỏ con gái. Ok, mình sẽ vô mình nhận chìa khóa nha các bạn. Ôi, 2 cái luôn, mình không để. Dạ, mình được 16 cái. Ok. Ôi trời.
Trời luôn đó rồi. Đó, mình bay lên đây được luôn đó bạn ơi. Mình không lấy được con kia rồi các bạn ơi. Ok. Ôi chết chào quá. Xin lỗi các bạn nha, mình chửi hơi bị tục. Ok các bạn ơi. Ui, dưới lấy cái này quan trọng hơn nha các bạn. Ok. Rồi, ok, và cảm ơn các bạn đã xem video clip này. Các bạn hãy nhớ nhấn like, share và subscribe, đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực làm những video khác nha các bạn. Ok, bye. Ok, bye bạn nha.